Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh YouTube của mình Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc một chiếc túi như thế này ạ. Một chiếc túi hình bông hoa nhỏ xinh rất là đáng yêu ạ. Phần này các bạn có thể thêm nút hết nam châm để làm khóa nhé. Nguyên liệu mình sử dụng cho chiếc túi này đó là len, mưu, cotton và bedwool. Hai loại này thì cỡ sợi nó cũng tương tự nhau, chất sợi cũng hơi giống nhau. Kim móc mình sử dụng là kim 3.5 nhé. Mình dùng đến kéo và kim khâu nữa. Các bạn sẽ móc hai cái mảnh móc như thế này và để mình nối vào nhau nhé. Đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu bằng cái màu trắng ở giữa, màu be ở giữa. Mình sẽ móc hai sợi nhé. Các bạn quấn vòng quanh ngón tay để mình tạo vòng tròn ma thuật. Tạo mũi móc một bính ạ. Sau đó thì các bạn sẽ móc 8 mũi đơn vào cái vòng tròn này nhé. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7 và 8. Mình kéo cái phần dây này để cái vòng tròn ma thuật của mình nó siết lại. Rồi các bạn nối một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên, chân móc đầu tiên là kết thúc hàng thứ nhất ạ. Sang hàng thứ hai thì mình sẽ móc nhân 2 số mũi lên là thành 16 á. Các bạn móc một bính này, chân móc đầu tiên mình tính từ đây nhá. Thì mình sẽ móc là 2 mũi móc vào một chân. Một mũi vẫn tại chân đó, các bạn móc thêm một mũi nữa. 2 ạ. Tương tự chân móc tiếp theo mình cũng sẽ móc 2 mũi vào một chân, vẫn chân đó nhé. Các bạn sẽ lặp lại như vậy thêm 6 lần nữa để mình được 16 mũi móc ạ. Đến hết hàng thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên để kết thúc hàng này ạ. Sang hàng thứ ba, các bạn cũng sẽ tăng thêm 8 mũi để mình được thành 24 mũi. Một bính nhá. Thì mũi đầu tiên các bạn sẽ móc một mũi vào một chân. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc là 2 mũi. Và lặp lại như vậy, một mũi vào mũi đầu tiên. Sau đó là 2 mũi đơn và một chân móc tiếp. Các bạn lặp lại thêm 6 lần nữa để đến hết hàng ạ. Đến hết hàng thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên là kết thúc cái phần chỉ trắng này ạ. Mình đưa nó ra phía sau nhé, tại cái chỗ mà mình móc mũi trượt cuối ấy. Sau đó sẽ chuyển sang chỉ đỏ. Mình sẽ móc bắt đầu từ cái mũi đằng trước này. Các bạn lấy mũi lên, mình tạo thành mũi móc như này thôi. Sau đó móc một mũi bính. Các bạn sẽ giấu chỉ luôn ở trong mũi móc nhé. Thì mình sẽ móc chân đầu tiên, mình móc một đơn này. Chân thứ hai và thứ ba cũng sẽ là một đơn. Ở đây nó có cái chỗ vị trí nối, các bạn sẽ bỏ qua và móc sang chân này nhé. 2, 3 mũi. 3 mũi đến mũi thứ tư thì các bạn sẽ móc là 2 mũi vào một chân. Cái này mình không tăng tịnh tiến đâu. Sau đó các bạn sẽ lặp lại tương tự 3 mũi đơn. 1, 2, 3. Mũi thứ tư mình sẽ móc là 2 mũi vào một chân. Tương tự như vậy các bạn sẽ móc thêm 3 lần nữa nhé. 4 lần nữa nhé. Mình sẽ lặp lại 6 lần và móc thêm 4 lần nữa để đến hết hàng. Đến hết hàng thì mình cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc.
Tiếp đến là hàng thứ 5. Hàng thứ 5 thì các bạn sẽ móc một mũi bính này. Sau đó thì các bạn sẽ cứ móc 5 mũi đơn, thì sau đó mình sẽ tăng nhé. Tính từ chân đầu tiên này. 1 2 3 4 5. Thì đến tiếp sẽ là mũi tăng, thì mình sẽ móc 2 mũi vào một chân tiếp theo. Và các bạn sẽ lặp lại như vậy. 1 2 3 4 5. 2 mũi vào một chân. Tương tự như vậy, các bạn sẽ lặp lại thêm 3 lần nữa. Ở hàng này thì mình chia ra thành 5 phần thôi, tương ứng với 5 cánh hoa. Tiếp đến là hàng thứ 6. Hàng thứ 6 thì mình vẫn là 5 lần lặp lại nhé. Các bạn móc một bính này, 6 mũi đơn, sau đó đến mũi tăng. Tính từ mũi đầu tiên này. 1 2 3 4 5 6. Đến một mũi tăng, tức là mình móc 2 mũi vào một chân. 1 2. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa nhé, để đến hết hàng. Và mình sẽ nối một chuột vào mũi đơn đầu tiên để kết thúc. Tiếp đến sang hàng thứ 7 thì hàng thứ 7 mình sẽ tạo thành cái phần cánh hoa như thế này nhé. Mình móc một bính để bắt đầu này. 5 phần tương ứng với lại 5 cánh hoa. Thì đầu tiên các bạn sẽ móc là một mũi đơn nhé. Và tính từ trên đời, trên đây, một đơn này. Sau đó đến một mũi kép. Tiếp đến là 4 mũi kép tăng, tức là cứ 2 mũi mình vào móc một chân. 1 2 và 4 lần như thế này. Thì tiếp tục nhá, cũng là 2 mũi vào một chân này. Lần thứ 2, 2 mũi vào một chân lần 3. 1 2, 2 mũi vào một chân lần 4. Sau đó sẽ là một mũi kép, một mũi đơn. Các bạn sẽ lại lặp lại tiếp tục tương tự thêm 5 lần nữa, bắt đầu từ một mũi đơn, một mũi kép, 4 lần mũi kép tăng, một kép, một đơn, và lặp lại như vậy cho đến khi hết hàng ạ. Đến hết hàng thì các bạn cũng sẽ nối một trượt vào mũi đơn đầu tiên. Hàng tiếp theo nhé, hàng thứ 8 ạ. Hàng thứ 8 các bạn sẽ móc luôn vào chân tiếp theo này cho mình. Mũi đơn ạ. 1 5 mũi đơn liên tiếp nhé. 2 3 4 5. Sang chân thứ 6 thì các bạn sẽ móc là 2 mũi đơn vào một chân. 1 này, 2 này. Sau đó các bạn sẽ lại móc là 5 mũi đơn. 2 3 4 5. Cái chân giữa 2 mũi đơn các bạn móc mũi trượt. Sau đó thì mình lại lặp lại tương tự như vậy, 5 mũi đơn, một mũi tăng, 5 mũi đơn, một mũi trượt. Lặp lại 4 lần nữa để đến hết hàng. Kết thúc bằng mũi trượt và mũi đơn đầu tiên ạ. Đến cuối hàng thì các bạn sẽ móc một trượt vào cái dây sau của cái mũi trượt nhé. Đây ạ, cái chân trượt của hàng trước đây thì mình móc dây sau thôi, để cái mũi móc của mình nó ra phía đằng sau. Thì mình sẽ móc cái hàng mũi đơn ở rìa này. Các bạn sẽ móc một hàng mũi đơn để vòng quanh 4 cái phần cánh hoa này nhé. Mình sẽ bỏ qua các vị trí mũi trượt. Thì mỗi một cánh mình sẽ có 12 mũi đơn. Nó sẽ tương ứng với 12 mũi móc, 4 cánh tức là 48 mũi đơn nhé. Thì các bạn sẽ móc ra phía sau như thế này. Các bạn có thể nhìn thấy chân móc của mình như thế này đúng không ạ? Thì mình sẽ móc cái dây phía sau vậy. Mình sẽ móc vào dây này, móc mũi đơn,
Tương tự với tất cả 47 mũi đơn còn lại. Hai, 3. Mình sẽ thừa cái phần chân bên trên như thế này. 4, 5. Cứ như vậy nhé, các bạn móc tiếp 43 mũi đơn còn lại. Sau khi mà mình được 48 mũi, nó tương ứng với 4 cánh hoa, mình còn thừa một cánh đây. Thì các bạn sẽ móc cái phần quai túi này ạ. Mình sẽ móc 22 mũi bính nhé. Các bạn cứ móc lên như này thôi, 22 mũi ạ. Sau khi được 22 mũi bính thì các bạn sẽ nối một trượt sang cái mũi đơn bắt đầu cái hàng phía sau này. Đó là mũi này. Là mình xong cái phần sợi màu đỏ. Tiếp đến thì mình sẽ móc màu be. Ngay tại cái chân đó thì mình sẽ lấy cái màu cây màu mới lên nhé. Móc mũi này. Mình giấu luôn cái sợi để bên trong mũi móc. Các bạn móc một hàng mũi đơn thôi, 48 mũi đơn và 48 chân móc, không có tăng giảm mũi gì hết. Cứ một mũi đơn thì các bạn sẽ móc một mũi đơn nhé. Cho đến cái phía bên này. Tiếp đến thì mình sẽ móc luôn vào cái vòng quai túi này. Các bạn sẽ móc 30 mũi đơn ạ. Mình móc luôn vào bên trong khoảng trống này nhé. 1, 2, 3, 4, 5. Cứ như vậy các bạn sẽ móc 30 mũi và mình có thể kéo chỉnh để cho cái mũi móc đơn của mình nó tạm đều ở trên này và che đi cái phần chỉ màu đỏ ở bên trong ạ. Sau khi xong 30 mũi đơn thì các bạn cũng không cần nối đâu nhé. Mình sẽ dùng kim nối sau. Các bạn cắt chỉ và để chỉ thừa dài giúp mình để mình dùng chỉ khâu làm chỉ khâu nữa. Nối thì mình sẽ khâu qua cái mũi chân đầu tiên như thế này. Sau đó thì các bạn tại cái chân móc cuối mình lấy vào dây này. Để cái đường nối kết thúc của mình nó sẽ đẹp hơn. Các bạn sẽ nối hai cái mảnh này vào với nhau thì mình cũng sẽ căn nối tương ứng. Các bạn sẽ móc vào chân tiếp theo này, mình khâu vào cái dây phía sau nhé. Thì ở mặt bên này các bạn cũng tương tự, mình cũng sẽ đâm kim vào cái dây sau này, dây sau của mặt phía bên này á. Sau đó thì mình sẽ cứ nối một mũi tương ứng với một mũi. Mình khâu cái mũi chân tương ứng như thế này. Mình sẽ thêm một lượt nữa cho chắc. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ khâu nối hết nhé, cho đến cái phía bên đối diện bên này ạ. Sau khi mình khâu xong này thì các bạn sẽ chỉnh lại một chút để cái phần này nó lõm xuống một chút. Để cho nó ra dáng của cái bông hoa của mình nhé. Và mình hoàn thiện xong cái chiếc túi này ạ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc túi này rồi ạ.
Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình, Crochet by Trắng My, nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.